Rồi con Vega nó đã bị chạm rồi ha các bạn ha. Đó, Vega đã bị chạm rồi. Thì bây giờ mình tiến hành mình xử lý ha. Rồi ha, thì tình trạng của Vega trước đó các bạn cũng đã thấy rồi ha. Thì nó đã bị chạm chập khối nguồn đầu vào. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình xử lý ha các bạn ha. Rồi việc đầu tiên là chúng ta sẽ đưa que đo vào thông mạch ha. Rồi chúng ta xác định coi nó chạm cái khối nguồn nào ha. Thì đa phần mà ăn dòng cao như vậy ngay từ đầu khi chúng ta mới mở nguồn lên đó là nó sẽ bị chạm 12V nha các bạn. Đây, khi chúng ta đo 3 chân đầu nè ha, khi chúng ta đo 3 chân đầu thì nó đã chạm rồi nha các bạn. Rồi để mình chỉnh đèn cho các bạn sáng hơn cho dễ nhìn ha. Khi chúng ta đo 3 chân đầu này nó đã chạm này ha. Rồi chạm như vậy thì khả năng cao là chạm hết nguồn. Đối với cái dòng 1660 này thì nó gọi là DR mode nha các bạn. Phép có tích hợp IC luôn nha. Thì con Vega này có một anh thợ đem tới mình để sửa ha các bạn ha. Thì trước đó nó đã bị một lần nó bị chạm phét rồi. Nhưng mà chắc là mình nghĩ anh thợ không có đóng lại phét mà anh tháo phét ra luôn. Thì đâm ra là nó bị chạy, nó bị thiếu pha các bạn. Thiếu pha thì nó sẽ dẫn tới cái trường hợp là nó chạm pha tiếp theo ha. Rồi trong đây là nội thất của con 1660 ha. Thì tình trạng như các bạn cũng đã thấy rồi nè, nó đã bị chạm một con phét nguồn rồi nè, là tháo ra không có đóng vào lại cho nó ha. Thì bình thường là nó sẽ có 4 pha nguồn, nhưng mà khi chúng ta đã bỏ một pha đi rồi á, thì nó chỉ còn lại 3 pha nguồn thôi ha. Thì khi còn lại 3 pha nguồn như vậy á, thì kệ chúng ta nó sẽ hoạt động không bền nha các bạn. Rồi để mình sẽ nhìn sơ qua một tí thì mình đang thấy con này là nó đã xì một cái ít chì bên đây rồi. Thì khả năng cao là con DR mode dưới này chạm nha các bạn. Để mình đo thử ha. Rồi con DR mode này đó đã bị chạm rồi các bạn. Thường thường chúng ta đo 3 chân lẻ bên này nó không chạm đâu ha. Rồi vậy là con DR mode này nó chạm rồi. Để mình xem mã DR mode này là BLN0 1019H. Rồi ở đây thì mình cũng có mấy con DR mode sẵn nha các bạn. Cái trường hợp này thì chắc mình thay luôn 4 con DR mode cho nó ha các bạn ha. Đối với những con DR mode này thì các bạn để ý ha, DR mode này thì nó khá là chì, nó khá là chắc luôn các bạn. Khi chúng ta khò bình thường nó rất là khó ra ha. Bởi vậy chúng ta sẽ gia nhiệt cho nó thêm một tí. Thì cái mâm gia nhiệt này là cái mâm của mình là để mình làm điện thoại nha các bạn nha. Thì tiện đây thì mình lấy ra mình làm luôn. Chứ bình thường mình tháo thì mình hay dùng cái mâm nhiệt này nè các bạn ha. Cái mâm nhiệt canxi nè, bình thường mình hay dùng mâm này. Mà hôm nay nó sẵn cái mâm này ở trên đây luôn nên là thôi mình lấy mình dùng luôn ha. Mình đợi cho nó gia nhiệt cho nó nóng lên, sau đó mình sẽ dùng khò mình khò nha các bạn. Thì mình sẽ thay hết DR mode luôn nha. Mình không có đóng lại một con khác mà thay hết dàn DR mode luôn, tại vì DR mode của mình nó hơi khác mã một tí.
Khi mình thấy DR1 như vậy thì để cho nó chạy nó cùng công suất nha các bạn, tránh cái tình trạng chậm chập về sau ha. Như các bạn cũng đã thấy là khi mình bỏ một con đi thì cái công suất của ba cái pha nguồn này nó sẽ cần phải hoạt động nó lớn hơn một xíu. Đâm ra là khi chết pha này rồi thì bỏ pha này, còn ba pha còn lại nó hoạt động thì nó phải gánh cho pha này các bạn, thì đâm ra nó dễ bị chậm chập tiếp theo. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo từng pha ra ha. Đó, khi mấy con DR1 này mình có da nhiệt đó, thì mình tháo ra dễ lắm các bạn. Đó. Còn mình không da nhiệt từ dưới lên thì tháo nó hơi khó khăn một tí ha. Đó, để mình bỏ hết mấy con DR1 này đi, rồi mình thay qua cho nó những con DR1 khác ha. Thì thường xét mình sẽ giữ lại những con DR1 này các bạn. DR1 này đôi lúc nó cũng hơi khó kiếm. Rồi còn một con nữa chúng ta xong rồi ha. Chúng ta sẽ tắt nguồn cái mâm nhiệt này đi. Rồi khá là ổn và đều chân ra ha các bạn ha. Chúng ta sẽ đợi cho nó nguội ha, và sau khi nguội thì mình sẽ tiếp tục để mình test lại nha các bạn. Rồi sau khi đợi cho nó nguội một tí rồi ha, thì bây giờ chúng ta sẽ vệ sinh sạch sẽ nó nha các bạn. Vệ sinh sạch sẽ và chúng ta đo lạc lại ha, và chúng ta sẽ kiểm tra luôn những khối nguồn của nó coi đã đầy đủ tất cả các khối nguồn cho ha, rồi chúng ta sẽ cắm vào chúng ta test cho lên hình nha các bạn. Thì khi mình sửa thì mình sẽ cố gắng sửa về zin cho khách nha các bạn, chứ mình cũng hạn chế tháo bỏ linh kiện ha. Thì ngoài ra thì mình còn nhận sửa chữa đó nha các bạn. Các bạn có vấn đề về kẹt hay là mainboard VC gì đó mà có nhu cầu sửa chữa thì các bạn có liên hệ mình ha. Thì các bạn lên Facebook á, mình để dưới phần mô tả của video. Các bạn có nhu cầu sửa chữa gì thì cứ liên hệ mình ha. Rồi kẹt cũng đã nguội rồi, bây giờ chúng ta tiến hành cấp nguồn lại vào thử ha.
vẫn còn hơi nóng đó các bạn, sợ cắm vào nó quá nhiệt thì nó sẽ gây chập cháy tiếp ha. Mình sẽ tưới thêm một tí nước rửa bo vô và mình cố gắng mình làm cho nó hạ nhiệt nha. Sẵn đó mình sẽ cũng vệ sinh luôn. Thì con kẹt này là nó còn khá là mới nên là nó ít bị bụi bẩn, quá trình vệ sinh này nó diễn ra cũng nhanh gọn thôi. Rồi, khá là nguội rồi. Rồi bây giờ mình sẽ trước khi mình cấp nguồn vô thì mình đo lại nha các bạn. Mình đo lại ở chân PCI, ba chân đầu của PCI nè, để coi nó còn chạm không ha. Rồi thì ba chân đầu nó hết chạm rồi các bạn, thì chứng tỏ là con VGA của chúng ta nó đã hết chạm rồi ha. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành cấp nguồn và chúng ta kiểm tra. Rồi thì mình thấy dòng ăn rất là đẹp rồi, 0.8 này. Mình chuyển vào thang đo volt nè, mình kiểm tra nè, 5V có nè, rồi 0.8 đã có nè các bạn ha, 1.3 đã có luôn, 1V có luôn, rồi 1.8 thì hầu như đã đầy đủ tất cả các khối nguồn rồi đó. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình tra keo và mình cắm test cho các bạn xem ha. Rồi thì đây là con VGA hồi nãy mình vừa sửa xong nha các bạn. Bây giờ nó đã lên hình và vô pin rồi ha. Mình đợi nhận driver rồi mình test xong rồi mình trả lại cho khách ha các bạn ha. Rồi thì toàn bộ video này là quá trình để mình kiểm chứng lại cái bài đầu tiên ha, là xác định video chạm chập đó, video xác định chạm chập của VGA ha các bạn ha. Đó, nếu các bạn thấy hay và bổ ích thì cho mình xin một like, một subscribe nha các bạn. Rồi hẹn gặp lại các bạn ở những video sau ha.